Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 225, sau khi La Phong đến cứu viện kịp thời, Toại Thạch chi chủ nhờ vậy cũng lập tức chạy thoát trước An Vĩnh chi chủ. Đến đây, chỉ còn lại một mình La Phong trong chớp mắt, cuộc chiến khốc liệt giữa hai bên liền diễn ra. Chỉ thấy giữa không trung, từng tiếng leng keng va chạm cùng những đòn mạnh mẽ đánh ra, bầu trời như bùng nổ bởi hỏa diễm. Càng chiến đấu, cảnh tượng lại càng quyết liệt và để rồi rốt cuộc sau một hồi chiến đấu, hai bên rốt cuộc cũng tung ra một đòn toàn lực. Dưới một cách kinh người của An Vĩnh chi chủ, La Phong dùng hết sức phòng ngự, để rồi cuối cùng hắn đã mạnh mẽ cản lại đòn đánh chí mạng. Thậm chí trong trận chiến đó, La Phong còn đả thương được An Vĩnh chi chủ. Chính vì thế bên kia, An Vĩnh chi chủ hết cách, đành phải từ bỏ cuộc truy sát. La Phong cứu được người cũng không dây dưa, hắn lập tức rời khỏi nơi này. Trở về căn cứ, mọi người liền ngồi lại trao đổi. Toại Thạch chi chủ sau khi được cứu mạng, thành kiến của hắn đối với La Phong cũng giảm đi đáng kể. Tuy nhiên, nói một câu cảm ơn rất khó, chỉ là hai người lúc này đã không còn nhiều thành kiến nữa mà dần hòa hợp hơn. Trong lúc trao đổi với Toại Thạch chi chủ, La Phong bất chợt nhớ về trận chiến vừa rồi. Cuộc chạm trán với An Vĩnh chi chủ đã khiến La Phong nhận ra điểm yếu của bản thân. Đồng thời, nó cũng giúp cậu hiểu ra một điều, dù có thể dễ dàng thoát khỏi tay An Vĩnh chi chủ nhờ Thí Ngô Vũ Dực và hỏa diễm sa bôi, nhược điểm chí mạng của cậu vẫn là thiếu đi các bí pháp tấn công. Bí pháp mạnh nhất của La Phong hiện tại mới chỉ đạt đến tầng thứ cứu cực. Vì vậy, việc sáng tạo ra bí pháp tối cường đã trở thành mục tiêu hàng đầu của cậu. Cứ thế thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong lại tiếp tục bắt đầu hành trình xông pha ở ngoại vực. Tuy nhiên, trong những năm La Phong phiêu bạt ở ngoại vực, Sa Ngự chi chủ của Thần Nhãn tộc đã phát hiện ra một hang động thần bí ẩn, giấu cực sâu trong thủy vực của Khuynh Phong giới. Hắn cảm nhận được khí tức của bảo vật bên trong nên nảy sinh ý đồ độc chiếm. Thế nhưng, sau khi xuyên qua lớp quang mạc thứ 9, hóa thân của Sa Ngự chi chủ, vị chân chủ thứ 3 của Thần Nhãn tộc, lại bị chôn vùi một cách khó hiểu ngay trong hang động. Sự ngã xuống của vị vũ trụ chi chủ bậc 4 này đã gây ra chấn động lớn trong nội bộ Thần Nhãn tộc lúc bấy giờ. Để điều tra nguyên nhân người này bỏ mạng, Thần Nhãn tộc phái 3 vị vũ trụ chi chủ tiến vào thủy vực dò xét, trong đó có cả An Vĩnh chi chủ, kẻ vừa mới giao thủ với La Phong trước đó. Vào năm thứ 12, sau khi Sa Ngự chi chủ ngã xuống, thì Ngô Vũ Dực của La Phong đột nhiên cảm nhận được sự kêu gọi mãnh liệt phát ra từ chính thủy vực của Khuynh Phong giới. Đoán chắc đôi Thí Ngô Vũ Dực thứ 3 đang ẩn giấu bên trong, La Phong lập tức lặn xuống thủy vực. Dựa vào sự hướng dẫn của Vũ Dực, hắn nhanh chóng tìm thấy hang động và phái phân thân ma sát tộc tiến vào quang mạc dò đường. Ngay khoảnh khắc phân thân ma sát tộc xông vào lớp quang mạc thứ 9, nó đã bị một tia sáng chói lọi xuất hiện từ hư không đánh tan tành. Sức mạnh công kích của tia sáng này đủ để hủy diệt mọi thứ, khiến La Phong tin chắc bên trong tuyệt đối có bảo tàng, thậm chí là một kiện chí cường chí bảo. Hắn kiên nhẫn liên tục phái phân thân ma sát tộc vào trong. Cuối cùng, khi phân thân thứ 39 bị tiêu diệt, La Phong mới nhìn rõ bên trong có một đôi vũ dực khổng lồ màu trắng. Hóa ra, tia sáng chói lòa kia chính là phong bạo lưỡi dao do đôi bạch sắc vũ dực này phát ra. Uy lực kinh hoàng của nó thực sự khiến La Phong nghi ngờ đây chính là chí cường chí bảo. Tuy nhiên, chưa kịp suy tính bước tiếp theo thì An Vĩnh chi chủ kẻ địch cũ đã tìm đến. Vừa gặp nhau, kẻ này đã liền thi triển lĩnh vực loại chí bảo băng sa hải, cưỡng ép phong tỏa toàn bộ không gian xung quanh. Thấy thế, La Phong lập tức bay ra khỏi hang động, kẻ thù gặp nhau hết sức đỏ mắt, một trận đại chiến bùng nổ. Thực lực của An Vĩnh chi chủ tuy mạnh, nhưng La Phong cũng không kém. Vừa bắt đầu trận chiến, hắn lập tức dùng bí pháp thiên phú lĩnh vực tản ra để áp chế đối thủ. Thêm vào đó, La Phong còn triệu hoán ra huyết vân địa chủ và tinh thần tháp. Vừa khi huyết vân địa chủ xuất hiện, tên kia lập tức rơi vào sợ hãi. Bởi vậy, vừa mới giao chiến, huyết vân địa chủ đã khiến An Vĩnh chi chủ không có một chút sức lực chống đỡ nào. Dù thế, tên này vẫn ngoan cường, cuối cùng đã tẩu thoát thành công. Sau khi đánh đuổi kẻ thù, La Phong giấu bản tôn vào bên trong tinh thần tháp rồi xông thẳng vào quang mạc. Dù tinh thần tháp bị lưỡi dao chém cho lăn lóc khắp nơi, La Phong cuối cùng vẫn đến được không gian thần bí. Tại đây, hắn sững sờ khi phát hiện ra đôi vũ dực này được cấu tạo từ vô số lưỡi dao trải rộng tới hàng vạn năm ánh sáng. Dù ở trạng thái tàn phá, nó đã đản sinh ra vũ dực khí linh mới. Khí linh này cho biết trên thân nó có 3 vết huyết sắc. Nếu La Phong giúp nó phục hồi bằng cách cho ăn một lượng lớn vật liệu đỉnh phong chí bảo, nó sẽ nhận hắn làm chủ. Nghi ngờ đối phương lừa gạt, La Phong từ chối và cả hai bên giằng co suốt 6 năm. Bất ngờ thay, thì Ngô Vũ Dực trên lưng La Phong lúc này cũng đản sinh ra linh trí. Khí linh mới sinh tiết lộ những bí mật động trời, là một người khổng lồ đầu mọc 2 sừng, lưng mọc 6 đôi vũ dực của La Phong là 2 đôi trong số đó. Vị này là một tồn tại vượt trên cả vũ trụ tối cường giả, 6 đôi vũ dực vốn không có sự phân chia mạnh yếu. Đôi bạch sắc vũ dực sở dĩ mạnh mẽ như vậy là vì nó có sự gia trì của lõi nguyên. La Phong cần phải sở hữu ý chí của vũ trụ tối cường giả khi ở cảnh giới vũ trụ tôn giả, hoặc ý chí vượt qua vũ trụ tối cường giả khi ở cảnh giới vũ trụ chi chủ. Chỉ cần ý chí đạt tiêu chuẩn, La Phong có thể khắc ấn thần lực lên bạch sắc vũ dực hoặc cướp đi hạch tâm nguyên để ép nó nhận chủ. Nhiệm vụ tiếp theo của La Phong chính là bế quan suốt 1200 năm để tôi rèn và nâng cao ý chí của mình. Và liệu rằng diễn biến của tập tiếp theo có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.